Hướng dẫn cài đặt camera IMO Ranger 2. Vào kho ứng dụng Google Play. Tìm phần mềm tên IMO. Cài đặt phần mềm IMO. Sau khi cài đặt xong, vào phần mềm IMO. Chọn phép phần mềm IMO các quyền bộ nhớ, ảnh, phương tiện, vị trí. Chọn đăng ký tài khoản mới. Quốc gia chọn Việt Nam. Nhập địa chỉ email. Đặt mật khẩu tài khoản. Nhập ít nhất 8 ký tự bao gồm chữ và số. Lưu ý nhập đúng ký tự, có phân biệt chữ hoa chữ thường. Các bạn check vào ô tôi đã đọc và đồng ý với thỏa thuận quyền riêng tư. Chọn mã xác nhận. Sau đó sẽ gửi mã xác nhận về địa chỉ email. Bạn vào hòm thư để lấy mã xác nhận. Thông tin mã xác nhận code tại đây. Chúng ta nhập mã xác minh. Tài khoản IMO đã đăng ký thành công. Chúng ta cấp nguồn cho camera IMO Ranger 2. Đã có tín hiệu nguồn màu đỏ. Sau đó camera sẽ khởi động. Và đèn trạng thái màu xanh nhấp nháy đang chờ kết nối. Chọn dấu cộng. Chọn cho phép để camera có thể quét mã. Sau đó chúng ta quét mã QR code trên camera. Mã QR code nằm dưới đế camera. Chúng ta chọn camera muốn kết nối, ở đây là chiếc camera IMO Ranger 2. Nhập mật khẩu Wi-Fi. Lưu ý, nhập mật khẩu Wi-Fi chính xác để camera có thể kết nối với mạng Wi-Fi. Các bạn kiểm tra lại trạng thái đèn màu xanh lá đang nháy chậm trên camera. Và chọn vào ô đèn xanh lá đang nháy chậm. Tăng âm lượng loa điện thoại để kết nối camera. Kết nối thành công. Camera sẽ tự động xoay. Và đèn trạng thái chuyển sang màu xanh lá sáng liên tục. Các bạn nhập mật khẩu của camera. Mật khẩu này nằm dưới đế camera, dòng safety code. Cài đặt thành công. Đặt tên cho camera. Mặc định camera IMO khi được cài đặt thành công lần đầu, sẽ được miễn phí 7 ngày lưu trữ đám mây trong vòng 1 tháng. Bạn có thể chọn kích hoạt sử dụng ngay hoặc chọn sau đó để kích hoạt sau. Như vậy, chiếc camera IMO Ranger 2 đã được cài đặt thành công.